À con cứ yên tâm, khoảng 5 phút nữa là báo sẽ hết tôi mà nói điêu. Ai à, ôi chưa nói dứt câu mà quả báo nhãn lồng đến nhanh thế. Khoảng 4 phút nữa là báo sẽ hết nha, bà con cứ mang lúa thóc ra phơi bình thường, tôi mà nói điêu thì có. Em cho anh mượn con dao cái. Trốn làm sao được, không thể trốn được. Không bao giờ trốn được cả nhà ơi, không bao giờ trốn được luôn. Cả nhà chia sẻ mạnh lên, mạnh lên. Càng mạnh càng tốt, càng mạnh càng tốt. Đấy, đấy, đúng rồi. Với lại đấy, đấy. Quay xe nhận trương, Cần Trương quay nhanh, quay nhanh, nhanh. Im người nhé. Đúng rồi, đuổi vượt lên nhá, số em nó vào.